xuân rồi sẽ qua, các con ngày dần lớn khôn. Anh sẽ nguyện cùng em băng qua góc trời, vượt ngàn núi cao. Thời gian trôi bạc màu tóc xanh, ai chậm già đúng không? Ta sẽ cùng tựa vai bên nhau, ngước nhìn mặt trời khuất xa. Rồi đến lúc mắt sẽ mờ, nói cũng chẳng rõ lời. Anh sẽ nguyện bên em trao em những lời ngọt ngào lúc xưa.